Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, nhiếp ảnh gia lại đến nhà Ali từ rất sớm. Buổi sáng ở vùng núi Zagros vẫn còn se lạnh. Ánh nắng mới chỉ vừa bắt đầu len qua những mái nhà nhỏ, rồi nhẹ nhàng trải xuống khoảng sân trước nhà Ali. Không gian bên ngoài có vẻ bình yên, nhưng bên trong căn nhà ấy, một ngày làm việc mới đã bắt đầu từ rất sớm. Ali và bà Hilda đã chuẩn bị gần như đầy đủ mọi dụng cụ cần thiết, từ những chiếc xe đẩy, những bao đồ nghề, cho đến các vật dụng nhỏ phải mang theo khi làm công trình. Bởi hôm nay, Ali sẽ đến căn nhà mà anh đã nhận hợp đồng sửa chữa. Đó là một công việc rất quan trọng với anh. Không chỉ là một công trình cần hoàn thành, mà còn là cơ hội để Ali kiếm thêm tiền, giữa lúc cuộc sống của anh vẫn còn quá nhiều khoản phải lo. Tiền sinh hoạt, tiền sửa nhà, và cả những áp lực đang âm thầm đè nặng lên vai anh mỗi ngày. Vì vậy, Ali không muốn bỏ lỡ bất kỳ cơ hội làm việc nào. Từ sáng sớm, anh đã tranh thủ kiểm tra lại từng món đồ. Thứ gì cần mang theo, thứ gì còn thiếu, thứ gì phải mua thêm trên đường. Mọi thứ đều phải được tính toán thật cẩn thận. Bởi với Ali, chỉ cần thiếu một dụng cụ nhỏ thôi, công việc cũng có thể bị chậm lại. Và khi công việc bị chậm, thì tiền bạc cũng sẽ trở thành một gánh nặng lớn hơn. Trong lúc Ali và bà Hilda đang chuẩn bị, anh cũng nhờ Parisa cùng đi phụ giúp. Ali không yêu cầu cô phải làm những việc quá nặng nhọc. Anh chỉ mong Parisa có thể cùng mọi người đi đến công trình, phụ pha trà, chuẩn bị vài việc lặt vặt, hoặc hỗ trợ những điều nhỏ bé trong lúc bà Hilda đang bận giúp anh. Bởi bà Hilda đã lớn tuổi, dù bà luôn cố gắng gánh vác mọi việc cùng Ali, nhưng sức khỏe của bà cũng không còn như trước. Ali hiểu rằng bà không thể mãi làm tất cả một mình. Thế nhưng Parisa vẫn tỏ ra không mấy vui vẻ. Cô nói rằng mình mệt, cô chỉ muốn ở nhà nghỉ ngơi. Có lẽ sau những ngày căng thẳng vừa qua, Parisa vẫn chưa thể thoải mái trong lòng. Cũng có thể cô không muốn bước vào một công việc đầy bụi đất, xi măng và tiếng máy móc. Nhưng với bà Hilda, đây không chỉ là chuyện đi làm hay không đi làm, mà là sự sẻ chia giữa những người đang sống chung dưới một mái nhà. Bà nhẹ nhàng khuyên Parisa nên đi cùng. Chỉ cần phụ pha trà, phụ mang vài thứ nhỏ, hay để ý giúp mọi người trong lúc làm việc. Những điều đó có thể không lớn lao, nhưng trong lúc Ali đang cố gắng kiếm tiền bằng chính đôi tay của mình, một sự đồng hành nhỏ cũng có thể khiến anh bớt mệt mỏi hơn rất nhiều. Dù vậy, Parisa vẫn than rằng cô mệt và muốn được nghỉ ở nhà. Cuối cùng, Ali và bà Hilda đành lên đường đến công trình trước. Chiếc xe rời khỏi căn nhà nhỏ, chạy qua những con đường quen thuộc giữa vùng núi. Trên đường đi, Ali còn ghé qua đón một người thợ xây. Đây là người thợ mà anh đã thuê để phụ giúp trong công việc. Ali hiểu rằng một mình anh không thể làm hết mọi thứ. Muốn công trình hoàn thành đúng thời gian, muốn khách hàng hài lòng, và muốn có thêm cơ hội nhận những công việc sau này, anh cần có những người cùng làm việc với mình. Dù phải trả tiền công cho thợ, Ali vẫn chấp nhận. Bởi đôi khi, muốn kiếm được tiền, người ta cũng phải biết đầu tư và tính toán từ trước. Một lúc sau, Ali, bà Hilda và người thợ đã đến nơi. Căn nhà cần sửa nằm khá yên tĩnh. Khoảng sân bên trong vẫn còn nhiều phần chưa hoàn thiện. Đất còn lồi lõm, nền sân cần được sửa lại. Và quan trọng nhất, hệ thống thoát nước phải được xử lý cẩn thận. Bởi nếu sân không có đường thoát nước, mỗi khi trời mưa, nước sẽ đọng lại. Lâu dần, nền sân sẽ ẩm thấp, tường nhà cũng có thể xuống cấp, và cuộc sống của chủ nhà sẽ thêm nhiều bất tiện. May mắn là người thợ xây đã đến làm việc từ hôm qua. Anh đã đào một rãnh đất phía dưới. Rãnh đất ấy không quá lớn, nhưng lại là phần rất quan trọng của cả công trình. Bên trong rãnh, người thợ đã đặt một đường ống thoát nước. Đường ống dẫn nước từ trong nhà ra ngoài sân, rồi từ khoảng sân tiếp tục dẫn nước ra phía ngoài. Đó là một công việc âm thầm, không phải là thứ người ta nhìn thấy ngay khi bước vào sân. Nhưng chính những đường ống nằm sâu dưới đất ấy lại quyết định rằng căn nhà có thể khô ráo và sạch sẽ hơn trong những ngày mưa hay không. Ali đứng nhìn phần rãnh vừa được đào. Có lẽ trong lòng anh cũng hiểu, mỗi công trình giống như một cuộc sống.
Muốn bên ngoài được bằng phẳng, sạch đẹp, thì trước hết phải xử lý thật tốt những thứ nằm bên dưới. Phải làm chắc từ nền đất. Phải tính kỹ từng đường nước. Phải kiên nhẫn với những phần việc mà không ai dễ dàng nhìn thấy. Và có lẽ, Ali cũng đang cố gắng xây lại cuộc sống của mình theo cách như thế. Từng công việc nhỏ, từng khoản tiền kiếm được, từng ngày làm việc không ngơi nghỉ. Dù phía trước vẫn còn nhiều áp lực, Ali vẫn không ngừng cố gắng. Bởi anh hiểu rằng, chỉ khi bản thân không bỏ cuộc, thì mới có thể hy vọng vào một ngày mai ổn định hơn. Một mái nhà tốt hơn, một cuộc sống bình yên hơn, và một tương lai được xây lên bằng chính đôi tay của mình. Một lúc sau, mọi người quay trở lại công trình. Ali yêu cầu mở cánh cửa phía trong. Bởi lối vào khá nhỏ, nên họ không thể đưa vật liệu vào một cách dễ dàng. Muốn trộn vữa, mọi người phải trộn ở bên ngoài trước, sau đó mới từ từ vận chuyển vào trong sân. Những bao xi măng, những phần cát, những dụng cụ nặng nề, tất cả đều phải đi qua lối cửa hẹp ấy. Công việc nghe qua tưởng đơn giản, nhưng chỉ cần thiếu một chút tính toán, mọi thứ sẽ trở nên chậm chạp và rối ren hơn rất nhiều. Một lúc sau khi kiểm tra lại công việc ở căn nhà đang sửa chữa, Ali quay trở về nhà để đón Parisa đến phụ giúp. Không phải vì anh muốn Parisa phải làm những việc quá nặng nhọc, mà bởi Ali biết lưng của bà Hilda vẫn còn đau. Dù vậy, bà vẫn nhất quyết không chịu ngồi yên. Bà vẫn muốn phụ một tay, vẫn muốn cùng anh hoàn thành những phần việc đang còn dang dở. Nhìn bà Hilda như vậy, Ali vừa thương vừa lo. Bà đã lớn tuổi rồi. Sau những ngày liên tục làm việc ngoài sân, chăm sóc nhà cửa, lo bữa ăn và phụ Ali đủ mọi thứ, tấm lưng của bà đã bắt đầu đau nhiều hơn. Thế nhưng, bà vẫn không than vãn. Bà chỉ lặng lẽ nói rằng mình vẫn có thể giúp được. Có lẽ đối với bà Hilda, nhìn Ali phải một mình gánh vác mọi việc mới là điều khiến bà không yên lòng. Vì vậy, Ali muốn Parisa đi cùng. Anh muốn cô phụ giúp bà Hilda một tay, ít nhất là làm những việc nhẹ nhàng, mang nước, chuẩn bị đồ ăn, hay hỗ trợ những thứ nhỏ nhặt trong lúc bà Hilda đang làm việc. Ali cũng nhắc bà Hilda đừng cố quá sức. Anh nói rằng bà không nên tiếp tục làm việc nặng khi lưng vẫn còn đau, bởi công trình này không thể hoàn thành chỉ trong một ngày. Sau một hồi làm việc, mọi người tranh thủ dừng lại ăn một chút gì đó. Không có một bữa ăn cầu kỳ, chỉ là vài món đơn giản để lót dạ giữa buổi làm việc dài. Ai cũng ăn nhanh, bởi công việc vẫn còn đang chờ ở ngoài sân. Nắng có thể lên cao hơn, vữa có thể khô, và những phần đất chưa gom lại vẫn cần được xử lý. Ăn xong, Ali, bà Hilda và hai người thợ lại nhanh chóng trở lại với công việc. Lần này, mọi người bắt đầu chia phần rõ ràng hơn. Người xây, người đẩy xe cút kít, người chuẩn bị vữa, người kiểm tra lại vị trí đường ống. Nhờ vậy, công việc cũng tiến triển nhanh hơn. Không còn ai đứng chờ, không còn những phút lúng túng vì không biết phải làm gì trước. Mỗi người đều hiểu phần việc của mình. Và trong một công trình nhỏ, sự phối hợp như vậy đôi khi quý hơn cả sức lực. Ali dự tính sẽ phải làm việc ngoài sân trong vài ngày tới. Đất còn phải san, vật liệu còn phải chuyển vào, nền sân còn phải xử lý, và hệ thống thoát nước cũng cần được làm thật cẩn thận. Đó là một công việc dài hơi. Càng vội vàng, càng dễ xảy ra sai sót. Ali nhìn khoảng sân rồi nói rằng việc này có thể sẽ mất vài ngày. Bởi hôm qua, mọi người đã làm được rất nhiều việc. Họ đã sửa sang lại một phần khu vực này, dọn dẹp đất đá, chuẩn bị vị trí để xử lý nền sân. Và ngay hôm qua, họ cũng đã đào một cái hố ở đây. Cái hố ấy không phải để làm điều gì quá lớn lao, mà là để chuẩn bị cho phần đường ống thoát nước. Nếu nền sân không có độ dốc, nước mưa sẽ đọng lại. Nếu đường ống không được đặt đúng vị trí, sau này nước từ trong nhà chảy ra sẽ làm sân ẩm ướt, bẩn thỉu và dễ xuống cấp. Vì vậy, từng phần việc dù nhỏ cũng cần phải làm thật chắc chắn từ đầu. Người thợ xây đã chuẩn bị sẵn một chiếc xe cút kít. Ali cũng mang thêm một chiếc nữa đến. Vậy là cả công trình có 2 chiếc xe cút kít để vận chuyển cát, đất và vữa. 2 chiếc xe tưởng chừng không đáng là bao, nhưng trong một khoảng sân nhỏ, nó có thể giúp công việc nhanh hơn rất nhiều. Không còn phải bê từng xô đất nặng,
không còn phải đi đi lại lại quá nhiều lần. Chỉ cần chia nhau làm việc, mỗi người một phần, mọi thứ sẽ dần trở nên nhẹ nhàng hơn. Ali nhìn phần đất còn lại rồi nhắc mọi người phải gom chúng vào một chỗ, bởi phần nền sân cần được làm phẳng. Còn đường ống thoát nước nhất định phải có độ dốc ở giữa sân. Độ dốc ấy không quá lớn, nhưng nó quyết định việc nước có thể thoát ra ngoài hay không. Một khoảng sân đẹp không chỉ nằm ở lớp xi măng phẳng bên trên, mà còn nằm ở những tính toán âm thầm bên dưới. Ở đường ống được đặt đúng chỗ, ở phần đất được san đúng độ cao, và ở từng nhát xẻng đầy mồ hôi của những người đang miệt mài làm việc. Giữa cái nắng và bụi đất của buổi trưa, Ali vẫn không ngơi tay. Anh hiểu rằng công việc này không chỉ giúp chủ nhà có một khoảng sân tốt hơn, mà còn giúp anh có thêm tiền để lo cho cuộc sống của mình, để từng bước giảm bớt những áp lực đang đè nặng trên vai. Và có lẽ đó cũng là lý do Ali vẫn luôn cố gắng. Dù cuộc sống có nhiều điều chưa trọn vẹn, dù bên trong gia đình vẫn còn những mâu thuẫn chưa thể giải quyết, thì ngoài kia, đôi tay anh vẫn phải tiếp tục làm việc. Bởi chỉ khi không ngừng cố gắng, Ali mới có thể hy vọng về một ngày mai ổn định hơn, một căn nhà tốt hơn, một cuộc sống vững vàng hơn, và một khoảng bình yên được xây lên từ chính những ngày tháng đầy vất vả như hôm nay. Khi công việc ở khoảng sân vẫn còn đang dang dở, Ali lại gọi Parisa đến để phụ giúp bà Hilda. Anh không yêu cầu cô phải làm những việc quá nặng, bởi Ali hiểu công việc ngoài công trình vốn đầy đất cát, xi măng và mệt mỏi. Nhưng ít nhất, anh mong Parisa có thể ở bên bà Hilda, phụ bà một tay, mang nước, chuẩn bị đồ ăn, hoặc làm những việc nhỏ để bà không phải gắng sức quá nhiều. Dù vậy, người phụ nữ lớn tuổi ấy vẫn không hề chịu ngồi yên. Bà vẫn đi lại giữa khoảng sân, vẫn phụ mọi người gom đất, vẫn quan sát từng phần việc, và vẫn cố gắng làm tất cả những gì mình có thể. Nhìn bà Hilda lặng lẽ làm việc như vậy, Ali vừa thương vừa lo. Anh biết bà đã lớn tuổi, cơ thể không còn khỏe như trước, nhưng mỗi khi thấy Ali vất vả, bà lại không nỡ đứng ngoài nhìn. Thế nhưng Parisa lại không mấy muốn tham gia. Cô tỏ ra khó chịu. Làm được một lúc, cô đã muốn nghỉ. Rồi Parisa nói với Ali rằng cô muốn trở về nhà. Cô không thích làm việc ở đây. Cô cảm thấy mệt, và cô chỉ muốn được nghỉ ngơi. Những lời nói ấy khiến Ali càng thêm mất kiên nhẫn. Bởi trước mắt anh, một người phụ nữ lớn tuổi, sức khỏe không tốt, nhưng vẫn cố gắng làm việc không ngơi tay. Còn Parisa, một người trẻ hơn, lại luôn tìm cách tránh né những việc mà cô không muốn làm. Cuối cùng, Ali đành bất đắc dĩ để Parisa làm một công việc nhẹ hơn. Anh bảo cô đi pha trà, rồi phụ mang đồ ăn, nước uống cho mọi người. Ít nhất, đó cũng là một cách để cô có mặt trong công việc chung. Không phải để gánh hết mọi thứ, mà là để hiểu rằng khi mọi người đang cùng cố gắng vì một mục tiêu, mỗi sự giúp đỡ nhỏ đều có ý nghĩa. Ali nhìn bà Hilda, rồi không giấu được sự chạnh lòng. Bà đã lớn tuổi, nhưng vẫn cố gắng làm việc như vậy. Bà chưa bao giờ tìm cớ để thoái thác. Còn Parisa thì hoàn toàn ngược lại. Cô thường xuyên than mệt, không muốn làm, và mỗi khi có công việc cần giải quyết, lại muốn tránh đi. Có lẽ điều khiến Ali mệt mỏi nhất không chỉ là số lượng công việc trước mắt, mà là cảm giác trong lúc anh đang cố gắng gồng gánh mọi thứ, người vợ bên cạnh vẫn chưa thật sự sẵn sàng chia sẻ cùng anh. Ngoài sân, công việc sửa chữa vẫn tiếp tục. Nhìn qua, một khoảng sân nhỏ có vẻ không phải là việc gì quá phức tạp. Chỉ cần xây tường, làm nền, đổ xi măng, rồi tạo lại độ dốc cho sân. Nhưng thực tế, mọi thứ không hề đơn giản như vậy. Công việc này có thể kéo dài cả tuần, bởi Ali và những người thợ phải tính toán từng phần rất kỹ. Nền sân phải có độ dốc phù hợp. Nếu làm quá bằng phẳng, nước mưa sẽ không thể thoát ra ngoài. Nước sẽ đọng lại giữa sân,
Lâu dần, nền xi măng dễ hư hỏng. Sân trở nên ẩm thấp. Và cả căn nhà cũng bị ảnh hưởng. Nhưng nếu tạo độ dốc không đúng, nước lại có thể chảy về hướng không mong muốn. Vì vậy, từng xe đất, từng bao xi măng, từng đường ống thoát nước đều phải được tính toán cẩn thận. Chỉ cần sai một bước nhỏ, công việc có thể phải làm lại từ đầu. Và khi công việc kéo dài, chi phí cũng bắt đầu tăng lên. Tiền vật tư, tiền xi măng, tiền cát, tiền thuê thợ. Tất cả đều là những khoản mà Ali phải tự mình lo lắng. Nếu công trình bị chậm trễ, nếu phải sửa đi sửa lại nhiều lần, thì số tiền bỏ ra sẽ ngày càng lớn. Đến lúc đó, Ali không chỉ không kiếm được thu nhập từ công trình này, mà thậm chí anh còn có thể phải bù thêm tiền của mình vào. Có lẽ đó là lý do Ali luôn căng thẳng. Anh không chỉ đang sửa một khoảng sân cho người khác, mà còn đang đánh đổi bằng công sức, thời gian và cả những đồng tiền khó khăn lắm mới kiếm được. Giữa cái nắng, bụi đất và tiếng dụng cụ vang lên liên tục, Ali vẫn phải tiếp tục làm việc. Bà Hilda vẫn lặng lẽ phụ giúp, còn Parisa, dù chỉ phụ pha trà và mang đồ ăn, cũng trở thành một phần trong ngày làm việc đầy vất vả ấy. Bởi đôi khi, một mái nhà hay một cuộc sống không thể được xây dựng bởi chỉ một người. Nó cần sự cố gắng của tất cả, cần sự sẻ chia, cần sự thấu hiểu, và hơn hết, cần những người biết đứng bên cạnh nhau trong những ngày khó khăn nhất. Hôm nay, Sakina thức dậy từ rất sớm. Khi nhiếp ảnh gia vừa tới nơi, Sakina đã tháo hết những xà ngang trên mái nhà. Cô dự định tháo mái nhà ra để xây sửa lại từ đầu, bởi hễ trời mưa là căn nhà lại bị dột. Những thanh xà tháo từ mái xuống nặng vô cùng. Một mình Sakina là phụ nữ, đến vác cũng không nổi. Phải nói rằng, với thân phận là một người mẹ đơn thân, Sakina thật sự quá vất vả. Mọi việc lớn nhỏ trong nhà đều một tay Sakina phải gánh vác. Làm việc được một lúc, cậu con trai nhỏ Hakan cũng đã thức giấc. Sakina vừa bế bé Hakan, vừa tưới nước cho rau quả trong vườn. Mấy ngày nay thời tiết khô hạn quá mức, vì vậy sáng nào Sakina cũng phải tưới nước cho rau quả trong khu vườn nhỏ. Làm xong việc nhà, Sakina dự định ra phố một chuyến. Cô muốn mua vật liệu để sửa lại mái nhà. Sakina muốn trước khi mùa mưa kéo đến, mái nhà phải được sửa xong. Khi Sakina sửa soạn xong và bước ra ngoài, người tài xế đã chờ trước cửa từ lâu. Dù Parisa, con gái của ông, từng rất thiếu lễ độ với Sakina, nhưng Sakina không hề chấp nhặt. Cô vẫn thường nhờ ông đưa đón mình. Vừa đến phố, Sakina liền đến chỗ bán hạt giống, mua rất nhiều loại hạt. Cô dự định sẽ trồng đầy cả khu sân nhỏ bằng đủ loại rau củ và trái cây. Mua xong hạt giống, Sakina lại vội vã đi mua vật liệu. Vì ở nhà không có ai trông nom, nên Sakina rất lo lắng. Cô định mua xong vật liệu sẽ lập tức trở về. Sau khi mua xong vật liệu, Sakina ngồi xe của người tài xế trở về nhà. Lúc xuống xe, Sakina nói với ông rằng cô đã mua xong vật liệu và để chúng ở ngoài phố. Cô nhờ ông tối nay lái xe lớn đến giúp, chở số vật liệu ấy về nhà. Vừa trở về đến nhà, Sakina đã đứng trong sân tính toán, xem phải trồng những hạt giống vừa mua như thế nào. Đúng lúc Sakina đang đầy hy vọng về tương lai, nhiếp ảnh gia nói với cô rằng căn nhà vừa tháo mái của cô đã bị phá hủy. Vốn dĩ Sakina chỉ định sửa sang lại phần mái nhà, nào ngờ lại có người phá rỡ cả ngôi nhà của Sakina. Sakina chẳng cần nghĩ cũng biết, chắc chắn đây là chuyện do chồng cũ Karim gây ra. Nhìn căn nhà tan hoang trước mắt, giọng Sakina nghẹn lại. Cô không thể hiểu nổi vì sao Karim lại có thể đối xử với mình như vậy. Càng nghĩ càng uất ức, Sakina quyết định bế bé Hakan theo cùng.
đến nhà Karim để tìm anh ta. Cô muốn Karim phải nói rõ mọi chuyện. Rất lâu sau, Sakina lê bước với thân thể mệt mỏi đến trước cửa nhà Karim. Cô tức giận gõ mạnh vào cánh cổng nhà anh ta. Nhưng Karim vẫn nhất quyết không chịu mở cửa. Bất lực, Sakina chỉ có thể ôm bé Hakan, ngồi xuống đất rồi bật khóc. Không còn cách nào khác, Sakina vừa khóc trong đau đớn, vừa ôm bé Hakan quay trở về nhà. Trở về đến nhà, Sakina đau xót nhìn căn nhà mà mình đã vất vả dựng xây bấy lâu, nay lại bị phá hủy như thế này. Nước mắt Sakina lại không ngừng rơi xuống. Hôm nay Sakina chẳng còn hứng làm bất cứ việc gì. Bị đối xử bất công như vậy, Sakina chỉ biết vừa chăm sóc bé Hakan, vừa đau đớn rơi nước mắt. Ngay cả những hạt giống Sakina vừa mua về, cô cũng không còn tâm trạng để xử lý. Vốn dĩ cô chỉ định sửa sang lại phòng tắm. Nào ngờ Karim lại phá hỏng tất cả mọi dự định của Sakina. Điều đó khiến Sakina mãi không thể nguôi ngoai. Giờ đây, Sakina thật sự không biết phải làm sao.